Rồi, xin chào tất cả các anh em chơi audio. Hôm nay shop audio Toàn Võ chia sẻ một chút xíu cái kinh nghiệm phối ghép giữa mình phối ghép giữa DAC và một cái bộ là các bạn một thời rất là nói chung rất một thời là oanh liệt, đó là bộ Equalizer ha, Pioneer. Đây thì ngày xưa chúng ta chơi âm thanh nó đúng nhà ai cũng có cái đầu Equalizer hết để nâng âm, lọc tiếng, lọc xì gì đó. Thì hôm nay thì mình sẽ sử dụng một cái công nghệ mới là mình vừa phối ghép giữa bộ DAC X7 với cái đầu Equalizer luôn. Và trong khi đó mình tận dụng những cái ngõ và những cái con chip âm thanh, giải mã âm thanh trên cái con X7 này, thì mình sẽ phối ghép với cái đầu CD của mình ha. Đầu CD đây mình sẽ phối ghép với đầu CD, và sau đó mình sẽ phối ghép với Smart TV. Đây là những cổng mình phối ghép ha. Thì cái banh dây bên đây á thì là dây out, mình có thể mình xuống âm ly, hoặc là mình qua cái về, hoặc là mình qua bộ Equalizer. Thì ở đây á, mình sẽ qua một cái đầu là Equalizer ha, rồi sau đó Equalizer sẽ truyền xuống thẳng âm ly luôn. Thì đây là những cổng kết nối in của nó, thì mình kết nối giữa máy tính nè và cáp quang nè. Cáp quang thì mình kết nối với Smart TV, còn đồng trục Casio thì mình kết nối với đầu CD. Những cái đầu CD mà thường thì các bạn có cái cổng Casio hoặc là cáp quang, các bạn tận dụng nó để phối ghép chung với cái bộ DAC X7 để cho nó nghe âm thanh hay hơn ha. Thì mình sẽ test cho các bạn nghe thử chất âm mà khi mà nó qua cái thiết bị đầu Equalizer, từ đầu giải mã ha, DAC X7 và qua xuống cái bộ lọc xì, các bạn hay nói là bộ Equalizer, thì mình xem cái âm thanh thế nào. Thì mình sẽ test hai bài test cho các bạn nghe thử. Thứ nhất là mình test trên CD ha, và cái thứ hai là mình sẽ test qua cái Smart TV của mình. Đây, Smart TV, mình test qua Smart TV đó. Rồi bây giờ mình test cho các bạn nghe thử trên CD trước. Xưa phai nắng dấu mòn đưa lối, soi bóng trong đôi mà hoa chia phôi. Sương lạnh chiều đông vương tiếng thở của người nguyện đợi chờ, nghẹn ngào giờ tiếng đưa. Chợt thay lòng rớt giữa hư vô, đưa tiễn nhau đi ngại những đêm mưa. Đêm chập chờn buồn lên giấc mộng, em vẫn thường gặp anh như lúc xưa nơi sân trường. Anh năm mơ kết máy thành hoa trắng, mây vỡ hoa tan tan giấc mơ hoa. Em hãy về đây đêm giá lạnh, vẫn nghe nồng hơi ấm của tâm hồn tròn mơ.
chợt thay lòng rớt giữa hư vô. Rồi mình vừa test xong trên đầu CD ha. Các bạn lưu ý nha, khi các bạn kết nối với có con X7 với đầu CD, chúng ta chuyển sang chế độ Coaxial nha. Đó, Coaxial có nghĩa là đồng trục, thì các bạn kết nối với cái đầu CD ha. Thì ở đây mình kết nối với đồng trục CD, và bây giờ mình chuyển sang cái chế độ là Optical. Optical có nghĩa là mình kết nối với Smart TV của mình ha. Đây, Smart TV đây. Đó. Rồi, bây giờ mình sẽ play bài hát trên Smart TV cho các bạn nghe thử, xem cái chất âm nó như thế nào. Khi chúng ta qua một cái thiết bị đầu equalizer giữa cái đầu DAC và kết nối với đầu equalizer. Giận lòng đừng khó biệt ly, mà sao khi thả từ tràn mi nước mắt. Phút chia tay vì sao cúi mặt để người quay lưng nghe tim mình quặn thắt. Người chẳng phụ người mà vẫn dở dang, tại ta hay tại trời bày ra số kiếp. Lúc yêu nhau mừng câu ước thề, nay mất nhau ngỡ ngàng, đắng cay vẽ vàng ôi chuyện ngược ta. Xa quá trời Tây biết còn có thời gian phương thuốc để quên hay từ đã phai. Đông tàn xuân xa trăng tròn trăng khuyết trùng dương cách giây tương phùng chỉ là mong thôi. Lòng vẫn giận lòng đừng nhớ người xa, mà tâm tư lặng thầm gọi tên ai. Tiếng mưa đêm ngoài kia nức nở, lá thư cuối cùng tôi gửi về anh. Rồi, mình vừa test xong cái bộ DAC X7 và mình phối ghép với cái bộ equalizer ha. Thì nhiều các bạn hay hỏi mình rằng là X7 có thể ghép chung với equalizer được không? Thì các bạn nên tận dụng những cái bộ equalizer là chúng ta có ha. Chúng ta phối ghép vô thì âm thanh cực kỳ hay. Thì các bạn có thể tận dụng những cái nguồn phát của con X7 này. Thì các bạn có thể phối ghép chung với như mình nói CD, máy tính, cổng quang ha. Đó. Thì đối với cái con X7 này nè, thì chúng ta chơi ở cái chế độ mà optical á, có nghĩa là cấp quang á, thì nó sẽ báo cho chúng ta biết symbol là 48 kHz ha, nghĩa là nó đã nhận ha. Ví dụ như chúng ta chơi CD đây nè ha, CD là cổng Coaxial, đây Coaxial thì nó báo 44,1 kHz, có nghĩa là cái đầu CD này á, là nó chỉ nhận được tín hiệu là 44,1 kHz ha. Những cái đầu mà chất lượng cao hơn giống như là SACD này nó sẽ báo tín hiệu này, số này sẽ cao hơn, tại vì cái đầu CD của mình là mặc định từ đó đến giờ là 44,1 kHz.
và hơn nữa là cái cổng optical thì nó cho chúng ta được cái giải mã là tới 48 kHz. Còn ngoài ra thì đối với giải mã tuyệt đối nhất là đối với cái cổng USB, đây USB kết nối máy tính. Ví dụ như các bạn có những cái file nhạc chất lượng cao lossless hoặc là DSD chất lượng cao thì nó ra đúng cái chỉ số luôn. Đó thì mình vừa chia sẻ xong và mình đã phối ghép chung với bộ Equalizer ha. Đó thì các bạn có thể chơi trên thông thường các bạn hay dùng Smart TV các bạn dùng cổng 3.5 ra 2 đầu bông sen thì các bạn đa số mình thấy các bạn là hay phối ghép chung với bộ Equalizer. Thì có nhiều anh thì nghe quen rồi thì sẽ nhận ra liền là nó không hay, nó thiếu bass hoặc là thiếu chép hay là cái gì đó. Thì khi mà chúng ta ghép chung với bộ X7 này thì nó cho ra âm thanh nó sẽ hoàn chỉnh hơn, từ nhạc số nó sẽ chuyển sang Equalizer đó, nâng tiếng lọc xì gì đó thì âm thanh nó sẽ tuyệt đối và hay hơn như mình đã test. Rồi mình cũng xin kết thúc video ở đây. Xin cảm ơn tất cả các bạn quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.